Hiện tại, không có quá nhiều thông tin về địa ngục của Chainsaw Man, chúng ta chỉ biết đây nơi bắt nguồn của những con quỷ được sinh ra và quay trở lại đó khi chúng chết. Ở Ác Sát Thủ Quốc Tế, sau khi bị quỷ địa ngục kéo xuống, một phần của địa ngục dường như là một cánh đồng cỏ đầy hoa với những ngọn đồi, với vô số cánh cửa song song trên bầu trời. Khá dị nhưng cũng khá cool. Một lần khác, khi Chainsaw Man xuống địa ngục trong cuộc đột kích vào nơi ở của Makima, Chainsaw Man đã trở về bằng cách cắt qua cánh cửa địa ngục. Ngoài cảnh những bình yên chúng ta thấy, thì vẫn còn nhiều chỗ khá kinh dị đâu đó trong địa ngục mà tác giả sẽ dần tiết lộ trong tương lai.